qualité de leur stratégie du tout vaccinal. Alors quand les institutions n'instituent plus rien d'autre que la division, le règne de l'arbitraire, le triomphe du mensonge et de la tyrannie, alors c'est qu'il est temps que le peuple de France lui-même renverse la table et prenne le pouvoir. Et que le peuple de France se ressaisisse et prenne lui-même son destin en main, proclamant à la face du pays tout entier: je suis le souverain. Je ne laisserai pas détruire les fondements même de mon pays éternel. Je ne laisserai pas détruire les belles valeurs qui instituent notre peuple. Je ne laisserai pas nos enfants livrés à cette société indigne. Nous, peuple de France, partout, outre-mer comme métropole, levés en ce moment même par millions, nous disons non à ces valeurs de mort, oui aux valeurs de la vie et de la France. Et s'il le faut, nous, peuple de France, sommes parfaitement prêts, parce que c'est dans notre ADN même à mener cette révolution pacifique, forte, solide et joyeuse qui les chassera tous du pouvoir. Révolution! Par sa démonstration de force populaire au cœur de l'été, ce qui est du jamais vu dans l'histoire de France récente. Dans l'unité, car il y a ici des gens de toutes origines, de tous coins de France, de tous âges, de toutes conditions sociales, des vaccinés et des non-vaccinés. Il y a ici la France qui dit non, la France qui dit oui à l'avenir. Oui, cette révolution a commencé par ces manifestations populaires inattendues et massives. Et notre action continue. Et elle va prendre une nouvelle dimension à partir de lundi, puisque le pass de la honte va être institué dans un nombre considérable de nos lieux de vie les plus élémentaires, les bars, les restaurants, les cinémas, les trains, les cafés, les salles de sport et tout le reste. Alors notre action va prendre une nouvelle dimension. Et nous disons, partout où nous verrons un QR code, nous répondrons par le boycott. Đây là ông Florian Philippou. Mình đánh tên của ổng lộn ha, nhưng mà ổng kêu gọi tất cả mọi người bắt đầu thứ hai tuần sau nhé là mình tẩy chay hết tất cả những chỗ nào mà bắt buộc mình phải có cái pass sanitaire, đó là phải có cái hộ chiếu để đi vào đó, mình sẽ chúng ta sẽ gọi là tẩy chay hết. Partout, commencez à nous dire, chez nous, il n'y aura pas la ségrégation, chez nous, il n'y aura pas le contrôle. Ông ta không có muốn có tất cả những sự kiểm soát nào khi người ta đi ăn uống hoặc đi vào nhà hàng hay bất cứ một nơi nào hết. Si la troupe qu'enverra Macron souhaite leur faire du mal, nous les défendrons parce que nous les protégerons comme le joyau de la liberté et de résistance qu'ils représentent.
sauve l'âme de la France. Tàn chỗ dễ thương quá. Sauve l'âme du monde. Il faut Đeo cờ Tây nữa. compter sur notre soutien le plus complet. Notre action a commencé en ce moment même. La ville de Cambrai, dans le Nord, fait une opération ville morte. Có một cái tỉnh là Cam Ranh ở miền Bắc, họ sẽ bắt đầu ngày mai, họ sẽ nói đó là một cái thành phố chết. Cette colère, le courage, d'abnégation et de résistance que le feu commence à prendre dans cette opération ville morte, 60 restaurants, cafés et salles de sport ferment contre le pass sanitaire. Nghĩa là bắt đầu từ ngày mai tại một cái tỉnh ở miền Bắc của nước Pháp tên là Cam Ranh có khoảng 70 cái nhà hàng, những cái chỗ bán cà phê và những cái chỗ mà chơi sport đó, họ chơi thể thao đó là họ sẽ đóng cửa hết. Rồi họ sẽ nói họ đi tới một cái operation nghĩa là France More, nghĩa là trước khi mà đi tới vấn đề bầu cử trở lại. Ce sont ces grèves qui commencent à monter partout dans le pays. Une grève illimitée, soutien total. Và ông sẽ kêu gọi tất cả những người khác để mà sẽ đình công. Những người dạy học luôn, những người y tế, y tá. Une grève illimitée à Marseille, à Bordeaux, à Lyon, à Périgueux, aux Antilles, la grève s'installe. Và tất cả những thành phố lớn cũng như Marseille hoặc là những Clermont-Ferrand và những thành phố khác thì họ bắt đầu có những cái cuộc đình công. Nghĩa là những nhà thương nha, những nhà thương họ đình công rồi. Và ông sẽ nói là họ sẽ ngăn cản tất cả những sinh hoạt của xứ Pháp, nghĩa là xứ Pháp sẽ trở thành một quốc gia chết. Rồi. Et je m'adresse aux mères de France, aux mamans. Les pères aussi ont l'instinct, je le sais, et les mamans peut-être encore plus. Protégez vos enfants. Soyez là. Soyez là. Ne soyez pas ailleurs. Soyez dans les couloirs. Vos enfants sont pour vous. Et je sais que les mères et pères de France ne les laisseront pas dans les mains d'un régime devenu fou. Giờ ông ta cũng kêu gọi tất cả con của mình bị phụ thuộc vào một cái chế độ mà gọi là điên khùng như vậy, phải bảo vệ con cái mình. Nous allons les ensevelir sous une tonne de procédures devant les tribunaux partout en France. Và ông cũng là hứa sẽ có những cái operation mà về vấn đề hành pháp và luật pháp đó họ sẽ diễn ra tất cả trên toàn xứ Pháp. Nghĩa là ông sẽ là một cái operation, nghĩa là sẽ cấm lại những cái người nào có cái passport sanitaire đó là cấm đi hết. L'argumentation, la haute cour a tout simplement dit, mais c'est une fausse sécurité ce passeport sanitaire, puisque nous savons maintenant, par les études scientifiques les plus sérieuses, que le vaccin n'empêche pas la transmission. Jamais nous n'accepterons que nos libertés les plus fondamentales dépendent d'un abonnement vaccinal, car il faut bien rappeler
les choses par leur nom. D'une à la 4e, puis la 5e, puis la 6e. Écoutez ce qu'a dit le 31 juillet le président mexicain. Il a dénoncé, je le cite, les pressions des grands laboratoires pour vendre cette 3e dose. Et je peux affirmer qu'il y a une corrélation, à mon avis, parfaite entre la vitesse à laquelle un pays accepte la 3e dose et le niveau de corruption de ce pays. Notre action a commencé, car bien au-delà de tout cela, plus fondamentalement, peuple de France, nous allons reprendre le contrôle. Voyez les Britanniques, ils sont libres, ils sont tous ouverts, ils peuvent signer. Et depuis, les cas ne cessent de chuter. Et si les Britanniques ont pu exercer leur liberté, c'est parce que bien avant, les Britanniques ont récupéré leur souveraineté en quittant l'Union européenne. Bây giờ ông nói một cái điểm mà mình thấy gọi là nó rất là quan trọng nhất, đó là tại sao mà xứ Anh nó lại rút ra khỏi cái cộng đồng chung của Âu Châu, tại vì nó có muốn một cái quyền tự lập, tự trị cho quốc gia gia của họ. Cái đó là một trong những lý do, tại vì Pháp nằm trong cộng đồng chung Âu Châu nên bị ảnh hưởng rất nhiều. Nous leur disons, allez donc à Davos, allez rejoindre vos copains et vos maîtres. Nous disons haut et fort, laissons les médecins prescrire, autorisons les traitements, ouvrons des lits à l'hôpital, arrêtons de maltraiter les soignants, écoutons la science. Bref, nous disons moins de Lacombe, moins de Deray, plus de Raoult, plus de Péronne. Et nous pouvons acclamer, applaudir de toutes nos forces et de tout notre cœur ces médecins qui, eux, n'ont pas trahi leur serment d'Hippocrate et ne sont pas tombés dans l'hypocrisie des autres. Bravo, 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 et merci du fond du cœur. Vous êtes l'honneur de la France. Alors certains nous disent, arrêtez de vous plaindre. On est en démocratie, on n'est pas en dictature. Arrêtez de vous plaindre, soyez gentils. Et puis n'oubliez pas de voter Macron. Non mais, on a bien compris votre petit jeu, votre jeu de dupe. Vous savez, je vais juste vous répondre en citant un auteur bien connu pour son complotisme et la faiblesse de sa pensée, parce qu'il s'appelle Montesquieu. Il n'y a point, dit-il, de plus cruelle tyrannie que celle que l'on exerce à l'ombre des lois et avec les couleurs de la justice. C'est exactement ce qui nous arrive. Nous sommes dans la plus cruelle des tyrannies. Nous avons compris, nous sommes debout. Nous sommes la France qui est rugie. Parce que nous ne sommes pas les moutons, nous sommes les lions. Et nous rugissons quand on nous agresse, et nous répliquons quand on nous attaque, et nous ne nous laissons pas faire. On ne s'en laisse pas compter, on ne se laisse pas mettre à genoux, on ne se laisse pas tendre le bras.
Nous sommes la France, celle des héros, celle des conquêtes, celle des victoires, celle de la résistance, celle des renaissances et des miracles. Nous sommes de cette France-là. Ông đang nói về sư Pháp là một cái xứ sẽ rất là tự hào về cái nền dân tộc của người ta đó. Voit la France reprendre son envol, tel le phénix qui renaît de ses cendres et qui vient soustraire les peuples à leurs conditions de servitude. Nous sommes cette France-là et nous proclamons haut et fort: vive la liberté, vive la résistance, vive le peuple debout et vive la France! Vive la France! Xin kính chào tất cả các anh chị em. Là cuộc biểu tình tới đây là chấm dứt. Thì hy vọng là chúng ta đã thấy được những cái tinh thần đấu tranh của người Pháp về cái vấn đề tự do, cái quyền tự do của con người, và những cái gì mà chính phủ họ làm ra họ không đồng ý thì họ có quyền phát biểu, họ có quyền lên tiếng. Bây giờ xin kính chào tất cả các anh chị em, rồi mình sẽ có dịp làm những cái livestream với anh Thành để mình nói chuyện nhiều hơn về cái bài diễn văn của ông Filippo Florian, chứ không phải Philippe Florian. Rồi xin cảm chào, và một lần nữa là xin nhắc lại nha. Hồi nãy mình nói cái chỗ này là cái Panthéon, là cái chỗ chôn vua, nhưng thật ra là không, mình lộn, dòm rất nhiều cái lâu đài nó giống, nhiều cái nhà nó giống nhau đó, mình dòm lộn, chứ đây không phải là Panthéon. Vậy thôi, xin kính chào tất cả các anh chị em và gặp lại một lần nữa trong những cuộc biểu tình khác chống lại cái vấn đề cưỡng ép tiếp quốc này. Xin chào các bạn.
cuộc biểu tình hết sức giá trị. Tập trung ở đây cũng phải là khoảng tôi nói là 7-8 ngàn, chứ tôi nghĩ là phải 10 đến 12 ngàn ở đây. Chắc là phải 10 đến 12 ngàn. Tại vì dày đặc từ trên kia xuống dưới cái quảng trường kia luôn. Đó là phải 10 đến 12 ngàn. Thôi, xin chào các anh chị em. Những cái phút sau đó là tôi sẽ chuyển lên trên bằng YouTube. Tại vì lúc đó là cái hệ thống wifi của tôi đó là internet kéo không nổi, wifi là kéo rất là yếu, cho nên tôi phải làm bằng máy ghi hình và tôi sẽ chuyển lên trên YouTube. Đây là một cuộc biểu tình thành công, hết sức thành công, và tuần tới cuộc biểu tình lần thứ 5 và rất nhiều phần trăm là lực lượng cảnh sát cứu hỏa là sẽ đình công. Infirmier, tức là những người y tá làm y tế cũng sẽ đình công, và hệ thống giao thông, những người làm giao thông cũng sẽ đình công, và đồng thời block, tức là đóng các cái dùng xe để đóng các cái tuyến đường xa lộ. Đây là một cuộc cách mạng thật sự đã bắt đầu, cho nên người ta gào lên những tiếng hô revolution hết sức. Đây là cuộc biểu tình hết sức giá trị. Xin kính chào các anh chị em. Liberté. Cái sung sướng ở bên đây đó là khi mình không có đồng ý về một cái đạo luật nào của chính phủ đó, thì người dân có quyền xuống đường biểu tình.
Thì mình muốn đem những cái hình ảnh này để mà cho dân Việt Nam mình thấy là mình là con người, mình phải có cái quyền tự do. Mình không đồng ý vào một vấn đề gì, phải mạnh dạn xuống đường, đừng có sợ hãi. Không có ai có thể mà bắt buộc mình phải câm nín suốt cuộc đời của mình như vậy. Đưa lại cho anh chị em coi cái hình ảnh của một người bị bịt miệng này ha. Đó, họ nói để chữ AC nghĩa là đủ rồi đó. Cái hình ảnh nó rất hay, tôi thấy hình này rất hay. Par exemple, la première manif que j'avais fait sur Paris, ensuite j'avais vu qu'il y avait Merci beaucoup. Đấy, cái anh bịt miệng là còn con người mà bị bịt miệng đó, cái đó là người Pháp họ đang có cảm giác nghĩa là quyền tự do của họ đang mất. Thì mình lại cũng liên tưởng là trong xứ này mình còn có cảm giác như vậy thì người Việt Nam của mình có những cái cảm giác như thế nào? Quyền tự do mình có hay không nếu mà mình không đấu tranh? Thì đó, con người của mình suốt đời từ thế hệ này sang thế hệ khác sẽ không có sự tự do căn bản của con người. Họ nói Macron c'est foutu, le peuple est dans la rue, nghĩa là Macron kể như mày chết rồi, bây giờ dân chúng đã bắt đầu đi xuống đường đó, nghĩa là cái mày sẽ không có còn được sống được bao lâu nữa đâu. Cái ý nghĩa của họ là như vậy. Chào Quang Minh. Bữa nay coi thấy biểu tình đã không? Bên xứ Pháp là nó như vậy đó. Thì cái cuộc biểu tình này họ sẽ kéo dài đi cả rất nhiều cây số cho tới chiều hôm nay khoảng 5 giờ chiều đó. Chào Hùng, xin chào Hùng. Cảm ơn Hùng đã theo dõi cái video này. Hãy xem những cái video này để thấy được cái người Pháp họ phản ứng như thế nào về cái đạo luật của Macron. Và khi mà con người ta bị mất tự do đó thì người ta phải có tiếng nói. Libérons la France. Dạ chào anh Minh. Bữa nay đi bộ trong Paris ha, coi cảnh Paris luôn. Hồi nãy trước cái giờ biểu tình thì nó mưa rất lớn nên sợ quá nên nó không biết bữa nay mà đi biểu tình mà mưa cái kiểu này thì chắc chết rồi. Nhưng mà thật ra tới Paris đó thì trời thật là tốt, nắng thật là đẹp. Mình lại mang được đôi giày mưa nữa nên nó nặng gì đâu. Thì mỗi người đều mang, gần như mỗi người có một cái lá cờ của Pháp. Và có một cái phân phạt đem theo là nói theo những cái ý tưởng của mình về cái vấn đề họ chống cái
cái đạo luật mà bắt buộc người ta phải có một cái gần như là một cái passport về vấn đề sức khỏe mới được ăn, được uống, được đi xe lửa, mới được có quyền tự do. Thì người ta cảm thấy cái vấn đề mà mình chích thuốc hay không đó, cái đó là quyền tự do của mỗi cá nhân. Không có ai có thể bắt buộc mình làm những cái chuyện gì hết đó. Đó là những cái mà người Pháp họ cảm nhận được. Tuy rằng bên xứ Pháp đã có khoảng 60% người ta đã đồng ý về cái vấn đề chích thuốc này. Thẳng nhiên là mình không có chống người ta, vì cái đó là cái quyền tự do của người ta. Nhưng mà những người không chích, tại sao bắt buộc họ phải chích? Đó là lý do đó mà chúng tôi lại là cùng ủng hộ với những người dân Pháp để xuống đây biểu tình. Dạ anh Vinh, chào anh. Hồi nãy đang làm livestream cái cũng thường làm livestream bị cắt lắm. Chắc cũng nằm trong cái list mà tụi nó không có thích mình làm livestream vậy thôi. Đứng từ xa thì chúng ta, các anh chị em thấy cái tour Eiffel ở đằng sau lưng. Xin lỗi anh chị em nha, cái cầm cái cờ nó bị dướng cái cây, nó bị xúc ra nên vừa đi vừa gắn lại nên máy nó không có được vững lắm. Hẳn nhiên các anh chị em mà có đi tới Paris thì sẽ nhận xét được rằng Paris là một cái thành phố gọi là trồng cây rất nhiều. Những cây Platon đây. Xin chào chú Văn An. Rất ở đây rất ồn, tại người ta bắt đầu la là gọi là cái cuộc biểu tình nó càng ngày nó càng hăng lên. Hẳn nhiên là khi mà nó tới cái đoạn chót đó, thì lúc đó sẽ có những cái người chính trị gia họ sẽ phát biểu về cái ngày cuộc biểu tình, về những cái đạo luật mà hiến pháp của Pháp á, họ đã chấp nhận vào ngày thứ Năm này, nên nó sẽ ngày hôm nay thì có tất cả 195 thành phố của Pháp họ đang đứng lên biểu tình. Và cùng với Paris, đó Paris không phải là một cái thành phố duy nhất, mà 195 thành phố trên xứ Pháp họ đều đứng ra biểu tình.
đây mình đứng nè, kiếm người bạn nó mất tiêu rồi. Rồi, đó cho anh coi mấy hình ảnh nha. Cái số người đi tới biểu tình ngày hôm nay mình không có thể ước lượng được là bao nhiêu ngàn người. Thôi có để cho những người nào mà gọi là có kinh nghiệm về trong vấn đề này đó thì họ sẽ đoán được cho mình biết ra và ngày mai là bao nhiêu ngàn người sẽ đi biểu tình. Nhưng mà theo mình biết hồi tuần rồi đó bên xứ Pháp thì có trên 200.000 người đã đi biểu tình. Thì nghe nói là cái số người đó họ sẽ càng ngày càng nhiều hơn. Nhất là trong thời gian này đó thì ở bên Pháp là cái mùa họ đi nghỉ hè, nên có rất nhiều người không có ở Paris. Nếu mà cái đạo luật này vẫn tiếp tục trong vòng vài tuần, vài tháng nữa thì nghe nói sẽ có những cuộc đình công sẽ xảy ra. Và ngay cả những cuộc đình công, và họ hy vọng là những cái người y tá đó, trong ngành y tá họ sẽ cùng đình công nữa. Và tại vì họ nói là khi mà chúng ta biểu tình như vậy đó thì thường nó không có đi đến một kết quả. Khi mà cái đạo luật đã được ngành hiến pháp họ đã chấp thuận thì chỉ có những cuộc đình công lớn nó sẽ lật đổ được chính quyền. Thì cái chuyện đó là cái chuyện trong tương lai, nhưng mà ít ra trong thời gian này chúng tôi là những người sống tại bên Pháp cùng với dân Pháp nói lên cái tiếng nói gọi là chống lại cái đạo luật ép buộc người ta phải có một cái passport mới được đi ăn, mới đi uống, hoặc là mới có được tự do đi lại. Cái đó là những gì chúng tôi chống, chứ không phải là chúng tôi chống những người đã chích thuốc hay những người không chích thuốc. Cái chuyện đó là hoàn toàn nó không có dính vào trong cái vấn đề ngày hôm nay. Dạ chào chị Juliet, chào anh Nguyễn Mậu. Dạ. Hôm nay được đi Paris by Day ha. Rồi thôi mấy anh chị cứ việc coi thưởng thức hình ảnh người ta biểu tình và những cái khung cảnh của những cái ngôi nhà cũ xưa của Paris. Bây giờ mình đã mất một người bạn đi chung với mình rồi, đi nãy giờ nó mất tiêu rồi. Bonjour. Bonjour. Dạ. No, no. Vous êtes Thaïlandaise? Je suis Vietnamien. Oui. Ok. You're from Germany? All right then. Okay, bye. Rồi bây giờ là cái người bạn của mình hoàn toàn mình phải nói là mất tiêu rồi, không biết kiếm được rồi, kể là trong cái đám người mà cả chục ngàn người như vậy thì thôi chịu thua. Cái hình ảnh mà nãy mình có chụp là chắc anh em mà nãy giờ có thấy đó, là mình rất thích cái hình của ông này, gọi là chụp vẽ một cái người mà cái người bị lấy cái tay bịt miệng lại đó, thì cái cảm giác của mình đối với người Việt Nam của mình như vậy đó. Bonjour. Bà này bà nói là bà không bao giờ bà chịu thua hết, mà không đi không pass thường những cái người nào để là libéron la France, libéron la France, liberté, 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 liberté. Họ giờ mình chắc họ không nghĩ mình là người Tàu, tại vì mình đội cái nón của người Úc mà đội mang cái túi của người Tây Tạng nữa. Dạ. Rồi bây giờ mình phải chạy đi kiếm chỗ khác ha. Đi tới những chỗ khác cho anh chị coi.
đây là cái hình ảnh mà hồi nãy mình có chiếu một lần đó. Thấy rất hay ha, để chữ AC nghĩa là đủ rồi đó ha. Đó là dân người Pháp họ cảm giác họ đang bị bịt miệng. Và phía trên đầu của chúng ta đó là cái đường rầy xe lửa. Chỉ có cách đi bằng cái cách này là mình có thể đi lẹ hơn họ thôi nha. Je vais remonter avec moi. Những hình ảnh của những người trên lầu. Mấy biết anh dùm hình ảnh của những ngôi nhà tại Paris rất đẹp đó. Những ai đã từng sống ở Paris đó thì không thể nào mà quên được những cái hình ảnh như thế này. Rồi đi tới tiếp. Cái cuộc biểu thẳng nhiên là những cái cuộc biểu tình tại bên Pháp đó thường nó không có bạo động, nhất là cái người ông Florian Philippot là cái người mà đứng khởi động ra những cuộc biểu tình này đó, là ông yêu cầu tất cả mọi người đến với một cái sự rất là hiền hòa, mang lá cờ Pháp và khẩu hiệu là Liberté, nghĩa là chữ freedom, tự do cho xứ Pháp. Vậy thôi nên chúng ta đi biểu tình ở đây là không có vấn đề mà sợ hãi hay là bị bất cứ một áp lực nào mà họ có thể làm nguy hiểm tới cái sinh mạng riêng của mình, cái cá nhân riêng của mình. Và đây là những cái tinh thần biểu tình mà chúng nói là mình nói là đất nước Việt Nam mình cần phải có, người Việt Nam mình cần phải đứng lên. Khi mà nó bắt mình chích cái thuốc tàu đó thì mình đừng bao giờ nói là tôi không chích thuốc tàu, đừng nó làm gì mình, không lẽ nó lại nó giết mình hay sao? Mà nếu mình im lặng thì nó sẽ làm tới. Bây giờ chúng ta phải không bao giờ chấp nhận. Chúng ta đi tới cái con đường này thì nó rất đẹp. Số người thì mình thấy nó đầy rồi, nó rất là đông. Không biết anh Thành anh ở đâu, không biết giờ này ông Thành ông ở đâu nữa. Mà trong cái số người đông như vậy thì thôi khỏi kiếm. Họ đang la lên cái chữ démission, nó có nghĩa là biểu ông Macron hãy từ chức đi đó. Trước mặt chúng ta là cái Panthéon. Panthéon là cái chỗ mà họ chôn những cái người vua chúa hoặc tổng thống hoặc là những người nổi tiếng của xứ Pháp mà có ơn cho xứ Pháp. Ví dụ mình nói đặt trường hợp như là ông Victor Hugo,
ông cũng đã được chôn tại Panthéon. Đó là cái ngôi nhà đứng trước mặt của chúng ta, ngôi nhà có cái tháp màu vàng. Để mình đi đó coi cái chúng ta đi tới đâu nhé. Họ đi tuốt cái trên kia rồi. Đi cho anh chị em thấy thì sang. Bonjour. Bà đệ bà chữ là Je crie ton nom liberté, nghĩa là bà ta khóc lên về cái chữ tự do. Je peux de l'autre côté, je peux voir de l'autre côté s'il vous plaît. Bà đệ là touche pas à nos enfants, nghĩa là đừng đụng tới những đứa con của chúng tôi. Merci beaucoup. Và cái tượng trước mặt của chúng ta là cái tượng của ông Pasteur, là người đã chế ra rất nhiều thuốc trị cúm, trị bệnh dịch đó. Rất nổi tiếng của Pasteur. Và phần đông cái gì hãy để ý là chúng ta mà khi chúng ta đi tới những chỗ này là không có ai đeo mask hết á, không có ai đeo mask như là người ta bắt buộc. Cái khung cảnh biểu tình ngày hôm nay rất là, mình phải nói là rất là vui vẻ, nghĩa là cái tinh thần đấu tranh của người Pháp nó sẽ còn mãi và nó sẽ còn lâu dài, chứ không phải là chỉ trong một tuần, một tháng. Tại vì chắc chúng ta nếu mà nhìn vào lịch sử của nước Pháp thì chúng ta biết xứ Pháp là một cái xứ đã làm cách mạng nhiều lần, và một khi mà làm cách mạng đó thì họ rất nhiệt huyết. Nó gần như là một cái nôi cách mạng của Âu Châu hay là của thế giới, cái đó là về lịch sử hoặc là trên thế giới, một cái xứ Pháp riêng, thì chúng ta thấy xứ Pháp mình nó có mang một cái truyền thống làm cách mạng rất nhiều. Bởi vì cái ngày hôm nay mà khi mà cái quyền tự do của người ta bị mất như vậy đó, ngay cả chính tôi cũng cảm giác là tôi đã bị mất cái quyền tự do. Nghĩa là khoảng 1 tháng nữa là tôi không còn được đi đâu hết á, không được đi ăn, không được đi chơi, không được làm cái gì hết á. Bắt buộc mình phải chích, mà tôi không muốn chích thì nó cũng bắt buộc mình chích. Thì cái đó là mình cảm thấy mình bị mất cái quyền tự do. Những hình ảnh rất đẹp của Paris. Mời quý anh chị em hãy theo dõi ha. Và để con le respect de l'humain et la civilité. Merci beaucoup. Khi nào chúng ta mới có được cái sự tôn trọng về con người và cái sự tự do của con người? Thì gần như là mỗi người lên đây đó, họ đều nói lên cái vấn đề gọi là quyền tự do của người ta trước mắt, chứ không phải là gì cái vấn đề mà chích thuốc hay không chích thuốc. Cái đó là cái quyền tự do của con người bị mất, cái đó là họ không bao giờ họ chấp nhận được.
tôi đang đi sau lưng cái bà này, tại tôi thấy bà có một cái chữ rất hay, ông để mình dùng phá. Excusez-moi madame, est-ce que je peux filmer votre pancarte? Cái bà này nói là n'oublions pas, on peut faire c'était n'importe quoi à une pollution qui a peur. Merci beaucoup. Nghĩa là bà ta nói là chúng ta có thể làm cho khi mà một quốc gia đó mà con người sợ đó thì họ có thể ép buộc chúng ta làm bất cứ một cái chuyện gì. Đó là những chuyện gì nó đang xảy ra tại Pháp. Và đôi lúc tôi có cảm giác rằng đó là một ngày nào đó là thằng chính phủ Pháp hoặc là bất cứ một cái xứ nào trên thế giới mà khi họ nói họ cứ đem con dịch corona này ra nó hù dọa chúng mình đó, thì nó nói bây giờ mình đi ra ngoài đường phải đeo mask, mình nằm mình phải nằm, mình bò mình phải bò, mình đứng mình phải đứng, mình chết mình phải chết. Cái đó là cái nguy hiểm nhất mà chúng ta phải nhìn nhận thấy là từ hơn 1 năm rưỡi nay, cái đó là những cái bài diễn giải của nó là sắp đặt hết từ đó từ hôm nay, nó làm cho chúng ta sợ. Mà khi chúng ta sợ thì hẳn nhiên khi tôi nói như thì ai lại không sợ chết, nhưng mà khi chúng ta sợ mà không có một cái lý do chính đáng thì chúng ta sẽ làm theo bất cứ những gì mà tụi nó đang đòi hỏi chúng ta phải làm. Và cái đó là cuộc chiến thắng lớn của một cái tà ác, một chính quyền có một cái tâm ác. Người trong này để những cái câu nghĩa là đừng có đụng tới những người con của chúng tôi, một cái thế hệ trẻ, tại vì họ có cảm giác rằng chính phủ Pháp đã đi quá xa rồi. Tại sao bắt con nít phải chích thuốc nữa, tại bắt con nít phải đeo mask, và khi mà chúng ta đeo cái mask mà tối ngày chúng ta cứ hít thở những cái gì mà chúng ta hít vô mà chúng ta thở rồi chúng ta hít những cái khí độc nó cứ hít vô vào thì cái phổi của chúng ta nó sẽ sống được bao nhiêu năm rồi thì chúng ta sẽ bị bệnh và chết thôi. Rất nguy hiểm các anh chị em, rất nguy hiểm cái con dịch corona này. Ngày hôm nay khi chúng ta đi ở ngoài này đó, không có ai đeo mask hết, thì mình lại nghĩ không ai đeo mask sẽ về bị bệnh. Để tôi thử tôi về 24 tiếng sau tôi có bị bệnh hay không, tôi sẽ nói cho anh chị em biết trước. Và tôi sẽ làm cái livestream với anh Thành nha. Thì chúng ta thấy ở bên đây đó cũng rất là đông người rồi, và rất là đông người trên đây. Và cái chỗ này là cái điểm chót, người ta sẽ tụ họp về đây để mà có những cái bài diễn thuyết và những cái bài discours, những cái bài diễn thuyết của những cái người chính trị gia, nhất là ông Florian Philippot. Và chúng ta hãy nhìn lại phía sau lưng, một rừng người đứng sau lưng của chúng ta đó. Dạ thôi, giờ tôi xin tạm ngưng cái livestream này, rồi tôi sẽ mang tới những cái hình ảnh vào những cái vào cái thời gian chót của cái cuộc biểu tình để chúng ta sẽ thấy cái tinh thần của người Pháp đấu tranh như thế nào. Dạ xin kính chào tất cả các anh chị em nhé. Dạ một lần nữa xin đó là dạ. Ngày hôm nay trời nắng không, nắng rất đẹp, nhưng mà tôi được nhờ có cái nóng này nó đỡ nóng. Dạ đây là những cái hình ảnh sau lưng của tôi. Tôi và rừng người biểu tình gọi là đi gọi là mình cảm giác mình bị mất tự do nên chúng ta phải biểu tình. Rồi dạ xin chào tất cả các anh chị em. Encore et encore, nous provoque, encore et encore, jette de l'huile sur le feu, alors que l'occasion lui était donnée d'entendre le cri de son peuple, alors que l'occasion lui était donnée d'entendre la colère de son peuple. Il a fait le choix de se montrer indifférent et arrogant comme il sait l'être. Eh bien, il nous appartient
de lui dire que nous non plus, nous ne lâcherons rien, que nous non plus, nous n'abandonnerons pas la place, et qu'ils peuvent nous traiter de tout ce qu'ils veulent. Ils peuvent nous assimiler à tout ce qu'ils veulent. Nous n'avons pas peur. Nous ne craignons rien, car nous sommes des millions. Nous sommes des millions à dire non, non à la discrimination, non aux corruptions, non à la tyrannie qui s'installe, non à un pays d'obligation sans droit, non à servir de cobaye, à servir de bouc émissaire, non à servir les intérêts économiques d'industries manifestement bien en paix de fournir une réponse à la crise. Avez-vous vu, mes amis, ce qui se passe en Israël? Avez-vous vu ce qui se passe en Angleterre? Avez-vous vu ce qui se passe en Islande, où l'Islande vient de vous dire que l'immunité collective ne sera pas atteinte? Avez-vous vu qu'il y a un embargo total sur les effets secondaires des vaccins? Avez-vous vu qu'on ne veut pas que vous questionniez, qu'on ne veut pas que vous interrogiez? Ma chaîne YouTube a été supprimée, mais non seulement la mienne, mais celle de mon épouse, qui pourtant n'avait rien publié. Mais c'est bien à nos familles qu'on s'attaque. On s'attaque à nos familles, on s'attaque à nos enfants. Car avez-vous entendu cette semaine à propos du football? Lorsque le football amateur des gamins imposera un pass sanitaire, quelqu'un a dit sur BFM, mais bien, il faudra bien un jour que les parents comprennent qu'il faut faire vacciner les enfants. Ne cédez pas, de grâce, ne cédez pas. La vaccination des adolescents est un réel problème. Regardez les données en macro-vigilance, ne nous croyez pas la télé, ne nous croyez pas, allez vérifier par vous-même. Nous avons aujourd'hui un problème avec la vaccination. Nous ne sommes pas anti-vax, nous ne sommes pas anti quoi que ce soit. Nous sommes pro-liberté, pro-démocratie, pro-prudence. Oui, nous voulons sortir de l'épidémie. C'est eux qui ne veulent pas que nous en sortions, parce que ça les arrange bien. Et voici une troisième dose par-ci, une quatrième dose par-là. Avez-vous entendu, mes amis, l'OMS vous dire qu'il fallait un moratoire sur la troisième dose, que rien, aucune étude n'a validé cette troisième dose, qu'Israël a dit qu'avant de reconfiner, il fallait voir si la troisième dose marche, ce qui signifie qu'ils n'en savent strictement rien. Nous sommes des cobayes à l'échelle planétaire, nous sommes des boucs émissaires, nous sommes les nouveaux instruments d'une politique économique qui n'a ni cœur ni âme. Nous ne céderons pas, non. Nos enfants, effectivement, ils vont s'en prendre à nos enfants demain. C'est certain qu'ils vont s'en prendre à nos enfants qu'il faut déjà évincer de l'école. Mais nous ne céderons rien. Je vous rejoindrai samedi prochain à Montreux, c'est révolu cette semaine en Italie, où le pass sanitaire à peine déjà établi a déjà été élargi aux enseignants et aux transports publics. Et le tour en une semaine. Avez-vous entendu Angela Merkel qui vous dit que les non-vaccinés bientôt ne pourront plus aller nulle part? Nous avons une société qui est une société de discrimination. Mais nous n'avons pas dit notre dernier mot. Nous inonderons les tribunaux de plaintes, nous inonderons les tribunaux de recours, nous inonderons les juridictions de plaintes, encore, contre ces gouvernants mal intentionnés, contre ce qu'il convient de qualifier ces malotrus. Personne ne devrait faire subir ça à son peuple. La vérité, vous le savez, c'est qu'au fond, tout cela ne sont que des marionnettes au service d'une très puissante industrie, mais qui ne nous fait pas peur. Nous n'avons pas peur parce que nous ne sommes pas des millions, nous sommes des milliards. Malgré la censure, malgré les menaces, Maître Divisio a toujours été là, debout, pour défendre la liberté du peuple français et du monde entier. Il n'est pas là, vous l'avez remarqué, il est actuellement à Rome, et je pense que ça lui ferait très plaisir de vous voir et de voir à quel point le peuple de France est debout en vidéo, en direct pour lui. Liberté, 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 liberté. Italien est aussi debout au côté du peuple français.
dire en italien libertà, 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 libertà. Merci à vous, merci d'être debout. Nous allons vous diffuser une dernière chanson avant d'écouter l'organisateur de tous ces rassemblements depuis maintenant 38 semaines. Parce que oui, malgré tout ce que pourra vous dire Macron, Castex, Véran, tous les rageux, tous les variants, nous sommes debout et surtout, nous ne lâcherons rien jusqu'à la victoire. Sur une musique sans âme, comme un amour qu'on quitte. Tu réalises la vie n'est pas là, que le matin tu te lèves sans savoir où tu vas. Résiste. Est-ce que ça vaut la peine? Si on veut t'amener à renier tes erreurs, c'est pas sans thème. Si tu réalises que l'amour n'est pas là, que le soir tu te couches sans aucun rêve en toi, résiste. Prouve que tu existes. Cherche ton bonheur partout. Refuse ce monde égoïste. Résiste. Suis ton cœur qui insiste. Ce monde n'est pas le tien. Viens, bats-toi et persiste. Résiste. Danse pour le début du monde. Danse pour tous ceux qui ont peur. Est-ce que, après une telle marche, est-ce que vous êtes fatigué? Est-ce que vous avez la rage? Ça tombe bien, parce que nous allons écouter un discours de liberté, un discours de force de la France qui se prend en main, qui prend en main son destin, puisque en France, le souverain, ce n'est pas Macron. C'est nous. En France, le souverain, c'est le peuple. Le souverain, c'est nous. Vous savez qui est le prochain intervenant, c'est l'organisateur de tout ça. Il s'agit, vous le connaissez visiblement, de Florian Philippot. Bonjour à tous, rebonjour à tous. Bravo. Vous êtes ici un 7 août pour la 38e semaine consécutive pour certains. Et vous êtes là à un moment où Macron aimerait que vous vous taisiez, que vous baissiez la tête. Mais non, vous avez fait le choix de résister. Je vois beaucoup de monde. Mais vous savez,
Nous partîmes 500 selon Darmanin et ses médias, et par un prompt renfort, nous nous vîmes 100 000 en arrivant à Bonport, place Beauvau. N'écoutez plus les menteurs. Ce régime ne repose plus que sur le mensonge, intégralement. Il n'y a plus une seule vérité qui sort de leur bouche. Il n'y a plus qu'un torrent de mensonges, un torrent de manipulations. Ils mentent, ils mentent, ils mentent, mais le peuple français va finir par se lever intégralement et les chasser. Car oui, vous sauvez l'honneur. Vous êtes le visage de la France éternelle, celle qui sait dire non, celle qui en disant non, dit oui à la liberté, dit oui à la dignité, dit oui à l'égalité des droits, dit oui à la souveraineté du peuple et dit oui à la vie et à la France. Alors cette semaine, nous avons été trahis une fois de plus, trahis par le Conseil constitutionnel. Mais qui ici est vraiment surpris par cette trahison? Personne. Toutes nos institutions, qui d'ailleurs n'instituent plus rien d'autre que la domination pour elles-mêmes d'une petite oligarchie, toutes nos institutions nous trahissent, du président au gouvernement, en passant par le Parlement, le Conseil d'État et le Conseil constitutionnel. Ça n'est plus que trahison, trahison, trahison. Depuis plus d'1 an, nous nous battons. Pendant ce temps, les partis politiques dits d'opposition de la France insoumise au Rassemblement national étaient couchés, soumis, silencieux, complices. Et dans les palais de la République, Macron et ses sbires se disaient « Eh ben on va avancer sur du velours, on va avancer nos pions, on va avancer nos pions diaboliques. » Et puis un beau jour, parce que la petite flamme de la résistance française ne s'était pas éteinte et qu'elle était là, petite, mais toujours vivante, animée par le souffle de la liberté, le souffle de la France. Cette flamme a surgi, a grossi, elle est devenue incendie. Et après le 12 juillet et l'allocution de ce fou à la télévision, cette flamme a enflammé le peuple de France et nous la voyons là maintenant. Macron, démission! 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 Tous ces gens qui n'ont pas bougé le petit doigt sont manifestement donc d'accord avec le pass de la honte. Et donc ils sont d'accord avec l'apartheid. Voilà, eh bien, ça. Pas nous. Discriminatoire. L'apartheid, la ségrégation, la séparation, la discrimination d'État ne font pas partie des valeurs que nous défendons. Et donc, nous les combattrons jusqu'au bout. Nous les combattrons, mes chers amis, jusqu'à ce que nous ayons gain de cause. Cette société inhumaine, cette société de l'entretien de la peur, où les forces les plus obscures ont le pouvoir, ne sera jamais la nôtre. Nous en faisons ici le serment ensemble. Car
L'hôpital de Nancy annonce qu'il va recruter 65 vigiles pour contrôler les passes sanitaires. On se dit, mais où est cet argent quand il s'agit de rouvrir des lits? Où est cet argent quand il s'agit d'embaucher des infirmières? Où est cet argent quand il s'agit de prendre soin de nos soignants, aujourd'hui livrés à la vindicte populaire? Quand nous voyons des restaurants, heureusement ils sont très peu à le faire, mais ils sont les coqueluches des médias. Quand nous les voyons recruter bénévolement des mamies pour aller contrôler à l'entrée votre QR code, nous disons à nos grands-mères, vous avez bien mieux à faire. Vous avez bien mieux à faire que cette société horrible du contrôle de tous par tous, de cette société de la surveillance et de la délation. Mesdames, vous avez bien mieux à faire que de vous livrer à cette infamie. Ne le faites pas. Nous ajoutons, parce que ça commence à bien faire, qu'on ne laissera pas passer. Nous avons vu avec Maître Divisio, cela s'appelle du travail dissimulé. Nous attaquerons systématiquement devant les tribunaux. Quand les chaînes de télévision vont interviewer sur leur lit d'hôpital des malades en grande souffrance, pour leur faire avouer qu'ils regrettent publiquement devant la France entière de ne pas s'être fait vacciner. Comme autrefois on organisait les procès de Moscou, où l'on demandait aux opposants de venir. Nous sommes choqués par ces méthodes indignes, qui ne respectent plus aucune déontologie, par ces méthodes d'un autre âge. Et nous le rappelons à tous, car nous nous souvenons des choses, qu'il y a 3 mois, les mêmes nous disaient que le tout vaccinal allait tout arranger. Les mêmes nous disaient qu'Israël était sorti définitivement de l'épidémie. Les mêmes nous vendaient ces mensonges. Regardez aujourd'hui Israël qui annonce, pour arriver sur son sol, une quarantaine obligatoire pour tous, y compris pour les vaccinés. Et qui d'ailleurs réfléchit déjà à un nouveau confinement pour septembre. Voilà la réalité de leur stratégie du tout vaccinal. Alors quand les institutions n'instituent plus rien d'autre que la division, le règne de l'arbitraire, le triomphe du mensonge et de la tyrannie, alors c'est qu'il est temps que le peuple de France lui-même renverse la table et prenne le pouvoir. Et que le peuple de France se ressaisisse et prenne lui-même son destin en main, proclamant à la face du pays tout entier: je suis le souverain. Je ne laisserai pas détruire les fondements même de mon pays éternel. Je ne laisserai pas détruire les belles valeurs qui instituent notre peuple. Je ne laisserai pas nos enfants livrés à cette société indigne. Nous, peuple de France, partout
outre-mer comme métropole, levée en ce moment même par millions. Nous disons non à ces valeurs de mort, oui aux valeurs de la vie et de la France. Et s'il le faut, nous, peuple de France, sommes parfaitement prêts, parce que c'est dans notre ADN même, à mener cette révolution pacifique, forte, solide et joyeuse, qui les chassera tous du pouvoir. Révolution! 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 Cette révolution, mes amis, a commencé par ces démonstrations de force populaire au cœur de l'été, ce qui est du jamais vu dans l'histoire de France récente. Dans l'unité, car il y a ici des gens de toutes origines, de tous coins de France, de tous âges, de toutes conditions sociales, des vaccinés et des non-vaccinés. Il y a ici la France qui dit non, la France qui dit oui à l'avenir. Oui, cette révolution a commencé par ces manifestations populaires inattendues et massives. Mais notre action continue, et elle va prendre une nouvelle dimension à partir de lundi, puisque le pass de la honte va être institué dans un nombre considérable de nos lieux de vie les plus élémentaires, les bars, les restaurants, les cinémas, les trains, les cafés, les salles de sport et tout le reste. Alors notre action va prendre une nouvelle dimension, et nous disons, partout où nous verrons un QR code, nous répondrons par le boycott. Boycott. Et au contraire, nous valoriserons les lieux de résistance et de liberté, car j'ai le plus profond respect pour ces restaurateurs que j'ai entendus partout commencer à nous dire « Chez nous, il n'y aura pas la ségrégation, chez nous, il n'y aura pas de contrôle du pass sanitaire. » Nous irons en masse chez eux. Nous nous posterons devant leurs établissements si la troupe qu'enverra Macron souhaite leur faire du mal. Nous les défendrons parce que nous les protégerons comme le joyau de la liberté et de résistance qu'ils représentent. Par leur attitude, par leur prise de risque personnelle, ils sauvent l'âme de la France et ils sauvent l'âme du monde. Ils pourront donc compter sur notre soutien le plus complet. Notre action a commencé en ce moment même. La ville de Cambrai, dans le Nord, fait une opération ville morte. Bravo Cambrai. Je ne suis pas étonné que ce soit dans cette terre du Nord, cette terre de courage, d'abnégation et de résistance, que le feu commence à prendre. Dans cette opération ville morte, 70 restaurants, cafés et salles de sport ferment contre le pass sanitaire. Nous appelons toutes les communes de France à
à entrer progressivement dans ces opérations Ville morte. L'opération France morte avant résurrection. Notre action a commencé. Ce sont ces grèves qui commencent à monter partout dans le pays. Les pompiers qui entament une grève illimitée. Soutien total. Les soignants qui lancent dans de plus en plus d'hôpitaux une grève illimitée à Marseille, à Bordeaux, à Lyon, à Périgueux, aux Antilles. La grève s'installe. Routiers, forains, bloquez tout. La grève générale est là, elle attend et elle viendra. Et je m'adresse aux maires de France, aux mamans. Les pères aussi ont l'instinct, je le sais, mais les mamans peut-être encore plus. Protégez vos enfants. Soyez là. Soyez là. Ne soyez pas ailleurs. Soyez dans les combats. Vos enfants comptent sur vous. Et je sais que les mères et pères de France ne les laisseront pas dans les mains d'un régime devenu fou. Notre action a commencé. Maître Division vous l'a expliqué. Nous allons les ensevelir sous une tonne de procédures devant les tribunaux partout en France. Nous demanderons aux tribunaux de France de s'inspirer de cette haute cour de justice en Andalousie qui, aujourd'hui même, a dit en Andalousie, passeport sanitaire interdit. Bravo! Et pourquoi? Comment ont-ils argumenté? Par la vérité. Lisez une traduction, comme moi. L'argumentation. La haute cour a tout simplement dit, mais c'est une fausse sécurité ce passeport sanitaire, puisque nous savons maintenant, par les études scientifiques les plus sérieuses, que le vaccin n'empêche pas la transmission. Jamais nous n'accepterons que nos libertés les plus fondamentales dépendent d'un abonnement vaccinal, car il faut bien appeler les choses par leur nom, d'une troisième dose qui arrive, avant la 4e, puis la 5e, puis la 6e. Écoutez ce qu'a dit le 31 juillet le président mexicain. Il a dénoncé, je le cite, les pressions des grands laboratoires pour vendre cette 3e dose. Et je peux affirmer qu'il y a une corrélation, à mon avis, parfaite entre la vitesse à laquelle un pays accepte la 3e dose et le niveau de corruption de ce pays. Notre action a commencé, car bien au-delà de tout cela, plus fondamentalement, peuple de France, nous allons reprendre le contrôle. Voyez les Britanniques, ils sont libres, ils ont tout rouvert le 19 juillet.
Et depuis, les cas ne cessent de chuter. Et si les Britanniques ont pu exercer leur liberté, c'est parce que bien avant, les Britanniques ont récupéré leur souveraineté en quittant l'Union européenne. Brexit. Nous allons briser toutes nos chaînes. Et nous disons déjà aux tyrans de l'Élysée et à sa clique de corrompus qu'ils peuvent préparer leurs valises. Nous leur disons, allez donc à Davos, allez rejoindre vos copains et vos maîtres. Nous disons haut et fort, laissons les médecins prescrire, autorisons les traitements, ouvrons des lits à l'hôpital, arrêtons de maltraiter les soignants, écoutons la science. Bref, nous disons moins de Lacombe, moins de Deray, plus de Raoult, plus de Péronne. Et nous pouvons acclamer, applaudir de toutes nos forces et de tout notre cœur ces médecins qui, eux, n'ont pas trahi leur serment d'Hippocrate et ne sont pas tombés dans l'hypocrisie des autres. Bravo, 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 et merci du fond du cœur. Vous êtes l'honneur de la France. Alors certains nous disent, mais arrêtez de vous plaindre. On est en démocratie, on n'est pas en dictature. Arrêtez de vous plaindre, soyez gentils. Et puis n'oubliez pas de voter Macron. Non mais, on a bien compris votre petit jeu, votre jeu de dupe. Vous savez, je vais juste vous répondre en citant un auteur bien connu pour son complotisme et la faiblesse de sa pensée, parce qu'il s'appelle Montesquieu. Il n'y a point, dit-il, tyrannie que celle que l'on exerce à l'ombre des lois et avec les couleurs de la justice. C'est exactement ce qui nous arrive. Nous sommes dans la plus cruelle des tyrannies. Et nous avons compris, nous sommes debout. Nous sommes la France qui rugit. Parce que nous ne sommes pas les moutons, nous sommes les lions. Et nous rugissons quand on nous agresse, et nous répliquons quand on nous attaque, et nous ne nous laissons pas faire. On ne s'en laisse pas compter, on ne se laisse pas mettre à genoux, on ne se laisse pas tordre le bras. Nous sommes la France, celle des héros, celle des conquêtes, celle des victoires, celle de la résistance, celle des renaissances et des miracles. Nous sommes de cette France-là. Et le monde nous regarde. Et le monde voit la France reprendre son envol, tel le phénix qui renaît de ses cendres et qui vient soustraire les peuples à leurs conditions de servitude. Nous sommes cette France-là et nous proclamons haut et fort: vive la liberté, vive la résistance, vive le peuple debout et vive la France! Vive la France! Liberté!
Allons enfants de l'avenir, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, les combats sanglants élevés, les combats sanglants élevés. Entendez-vous dans les campagnes mugir ces féroces soldats qui viennent jusque dans nos bras, égorger nos fils et nos compagnes. Aux armes, citoyens, enlevez vos bataillons, marchons, marchons, d'un sang impur, aveugle nos sillons. La semaine prochaine, nous organisons un nouveau rassemblement. Le 39e, vous serez là, nous vous attendons, tous unis dans le combat. On va pas les lâcher jusqu'en septembre. Et en septembre, on sera des centaines de milliers, des millions sur les Champs-Élysées. Je vous le dis. Ouais. Vous savez que tout ça coûte de l'argent. Vous n'êtes pas dupes, d'accord? Donc, il y a des patriotes qui vont passer parmi vous. Ils ont ce sac, liberté, donnez ce que vous pouvez. Ça nous aide beaucoup pour organiser ça. Vous avez remarqué qu'il n'y avait pas des bottes à clous, il n'y avait pas un CRS, vous avez remarqué? Il n'y en a jamais. On assure nous-mêmes la protection. Ça évite effectivement les provocations aussi. Vous avez bien compris. C'est clean, les ballons des parties pour venir avec les enfants. Et c'est ça, la France, que nous aimons. D'accord? Donc faites le meilleur accueil aux patriotes et aux virés qui vont faire la quête actuellement, en ce moment et qui démarrent. Merci à vous, à samedi prochain. Résistance! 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 Bravo à vous! Je vous invite également à aller au stand, il y en a un ici et un là. Il y a des adhésions, des livres de Florent Philippot, des badges et énormément de choses pour nous soutenir. Merci à vous et à la semaine prochaine!